Thưa quý vị, ẩm thực Pháp nổi tiếng khắp nơi với các món ăn được chế biến tinh tế, cùng với sự kết hợp độc đáo các nguyên liệu. Những hương vị tinh tế này đã đến với thực khách Hà Nội trong buổi trình diễn ẩm thực Pháp diễn ra sáng ngày 13 tháng 9 của bếp trưởng Nicolas Isna, bếp trưởng Pháp nhận được chứng nhận sao Michelin quốc tế. Gan ngỗng béo áp chảo, đặc sản lừng danh nước Pháp, cùng quả dâu rừng từ Pháp và sốt củ dền đỏ Việt Nam. Bếp trưởng Nicolas Isna đã khéo léo kết hợp các nguyên liệu của hai nền ẩm thực để tạo nên một món ăn đẳng cấp, tinh tế và hấp dẫn. And I want to translate this flavor in my dish, but not old school, but contemporary and new vision of this dish. That's real traditional French food, but at the moment, my cuisine is more fusion food because I travel a lot in Asia and I bring a lot of product and I eat a lot in the market. I eat a lot of product and I bring in my cuisine myself. And in my restaurant, I suggest tasmarine, I suggest sesame oil, black vinegar, Chinese one. Bếp trưởng Nicolas Isna còn mang đến những món ăn khác như mực nhồi với sốt húng quế Việt Nam, rau củ áp chảo, súp hành kiểu mới. Sự kết hợp tài tình phong vị Á Âu trong các món ăn của đầu bếp tài hoa Nicolas Isna đã mang đến cảm nhận tuyệt vời cho những người tham dự. Trong đó có Lê Trung Kiên, nhiếp ảnh gia chuyên chủ về ẩm thực và là chủ nhân blog du lịch và ẩm thực nổi tiếng The Panda Flavors. Với mình thì hai món mà hôm nay bác bếp trưởng Michelin bác giới thiệu thì với mình là một cái nét mới trong cái cảm nhận ẩm thực Pháp. Cái cách bác kết hợp và mang cái sự cân bằng trong cái ẩm thực hôm nay nó tương đối là mới lạ. Và cái vị đồ ăn nó không bị nặng nề, nó rất là thanh nhẹ và nó hướng đến một cái xu hướng hiện nay là ẩm thực lành mạnh, giàu dinh dưỡng. Sinh ra và lớn lên trên vùng địa Trung Hải giàu có của nước Pháp, bếp trưởng Isna đã học nấu ăn trong chính căn bếp của gia đình, nơi mà ông khám phá ra sự diệu kỳ từ những nguyên liệu đơn giản nhất mang lại. Đầu bếp Isna đã sáng tạo và tạo nên thương hiệu cho những nhà hàng hàng đầu ở Pháp. Năm 2012, ông đã được trao tặng danh hiệu đầu bếp số 1 nước Pháp.